Ngày Hoa Khôi Trường Dương Dương ép ra 2 giọt nước mắt sinh lý, tự phong mình là Bạch Nguyệt Quang đẫm sương mai của 3 vị thái tử gia. Tôi chỉ hận không thể úp thẳng cái gương bát quái vào mặt cô ta. Đã mang kiếp bóng đèn huỳnh quang chớp tắt nơi bãi rác công cộng, mà cứ mắc chứng vĩ cuồng, đòi tranh hào quang với mặt trăng. Loại bệnh hoang tưởng này, lỡ để sổng ra cắn càn, thì 10 mũi vaccine dại e cũng vô phương cứu chữa. Chuyện là thế này, hôm nay là ngày kỷ niệm thành lập trường Đại học Tư thục Tinh Anh. Tại khu vực sảnh tiệc VIP, nơi quy tụ toàn những cậu ấm cô chiêu, ăn một bữa cơm bằng người bình thường làm lụng cả năm. Bạch Nhuận Nhuận, vị Hoa Khôi tự phong nhờ vài ba cái filter cà nát chuột trên diễn đàn trường, đang diễn một màn kịch đẫm nước mắt. Cô ta mặc một chiếc váy trắng tinh khôi, mỏng manh như sương sớm, tóc buông xõa hở hững, tay ôm ngực trái, thở dài thườn thượt trước mặt đám nữ sinh đu bám xung quanh. Thực ra tớ rất mệt mỏi, giọng Nhuận Nhuận thều thào, y như mấy nữ chính ngôn tình giai đoạn cuối bệnh nan y. Tưởng Ngôn tối qua lại đứng dưới ký túc xá của tớ cả đêm. Thẩm Giật thì cứ đòi mua lại hãng thời trang mà tớ thích, còn Cảnh Thâm, anh ấy nói chỉ cần tớ gật đầu, anh ấy sẽ hủy bỏ hôn ước gia tộc, nhưng tớ không muốn làm tổn thương ai cả, tớ chỉ muốn một cuộc sống bình yên thôi. Đám nữ sinh xung quanh ồ lên, ánh mắt đầy ngưỡng mộ pha lẫn ghen tị, vài tiếng suýt xoa cất lên, ca ngợi tấm lòng Bồ Tát sống của cô ta. Tôi ngồi cách đó không xa, nhai miếng sườn xào chua ngọt mà suýt nữa thì nghẹn, vội vàng tu một ngụm nước. Tôi vuốt ngực, cố gắng tiêu hóa cái mớ bòng bong hoang tưởng cấp độ vũ trụ mà cô ta vừa nhả ra. Tưởng Ngôn, thằng cha mắc chứng sạch sẽ thái quá, hàng ngày xịt cồn 70 độ vào bất cứ sinh vật sống nào đến gần hắn bán kính 2 mét, đứng dưới ký túc xá nữ cả đêm. Trừ khi dưới đó có con vi khuẩn nào chưa được tiêu diệt, bằng không, có đánh gãy chân hắn cũng chả thèm lết đến cái nơi đông đúc mồ hôi ấy. Thẩm Giật, cái tên não cơ bắp cả ngày chỉ biết ôm quả bóng rổ và cãi nhau với con chó Golden nhà tôi xem ai được ăn miếng xúc xích cuối cùng, mà biết mua hãng thời trang. Hắn ta thậm chí còn không phân biệt được son đỏ hồng và đỏ cam, mua thời trang chắc để về mặc cho chó. Còn Lục Cảnh Thâm, tên tư bản hút máu người từ trong trứng nước, hồi 10 tuổi, tôi mượn hắn 50 tệ mua kẹo, đến năm 15 tuổi, hắn tính cả gốc lẫn lãi bắt tôi trả 5.000 tệ. Hủy bỏ hôn ước vì tình yêu. Xin lỗi, nếu cuộc hôn nhân đó mang lại lợi nhuận 100%, hắn sẵn sàng tự mặc váy cưới đi gả luôn, chứ đừng nói là hủy. Vậy mà Bạch Nhuận Nhuận lại dám dõng dạc nhận thầu cả ba. Sự dũng cảm này, nếu không phải do uống thuốc chuột quá liều, thì chắc chắn là do đứt dây thần kinh xấu hổ. Cố Tinh, cậu cười cái gì? Chu Mạn, con chó săn trung thành số 1 của Bạch Nhuận Nhuận, đột nhiên chĩa mũi dùi về phía tôi. Thấy Nhuận Nhuận được 3 vị thái tử ra theo đuổi, cậu ghen tị đến mức phát điên rồi chứ gì? Cũng phải, loại con gái ăn mặc quê mùa, cả ngày cắm mặt vào sách như cậu, làm sao hiểu được cảm giác được các nam thần nâng niu trên tay. Tôi đặt đũa xuống, rút khăn giấy lau miệng một cách vô cùng tao nhã. Quê mùa, bộ đồ tôi đang mặc là hàng thiết kế riêng của nhà MD chưa lên kệ, không có logo to đùng để mấy người chuộng hư vinh như các cô nhận diện thôi. Tôi không cười cô ta, tôi nhếch mép, ánh mắt lướt qua khuôn mặt đang cố tỏ ra đáng thương của Bạch Nhuận Nhuận. Tôi chỉ đang thắc mắc, dạo này khoa tâm thần học của trường y bên cạnh đang thiếu bệnh nhân thực tập hay sao, mà lại để lọt một ca hoang tưởng nặng thế này chạy ra ngoài đường. Ghen tị ư? Xin lỗi, tôi không có sở thích thu gom rác thải tái chế, càng không có hứng thú với mớ ảo giác do nấm độc gây ra. Cậu, Chu Mạn tức đến đỏ bừng mặt, chỉ tay vào tôi. Cậu dám mắng Nhuận Nhuận là rác rưởi? Tôi không nói thế. Tôi chớp mắt ngây thơ mỏ hỗn, nhưng thái độ rất chân thành. Tôi đang nói đến 3 cái tên mà cô ta vừa nhắc đến cơ, nhưng nếu cô tự suy diễn thì tôi cũng không cản. Bạch Nhuận Nhuận lúc này mới rưng rưng nước mắt, bước lên một bước, giọng điệu vô cùng bao dung. Mạn Mạn, đừng cãi nhau với cô ấy. Cố Tinh cũng chỉ là vì quá cô đơn thôi, tớ hiểu mà. Không phải ai cũng may mắn có được tình yêu chân thành. Cố Tinh, nếu cậu muốn, tớ có thể nhờ Thẩm Giật giới thiệu cho cậu vài nam sinh trong đội bóng rổ. Không cần. Tôi ngắt lời, lạnh nhạt nhìn cô ta. Cô giữ lại mà dùng, nhớ chia lịch cho đều kẻo lại đánh nhau sứt đầu sứt trán. Làm Bạch Nguyệt Quang của 3 người cùng lúc, coi chừng lao lực quá độ lại dụng hết tóc đấy. Ngay lúc không khí đang căng như dây đàn, thì cánh cửa lớn của sảnh tiệc đột ngột mở toang. Âm thanh ồn ào lập tức tắt ngấm, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cửa. 3 người cao lớn mang theo khí tràng áp bức bước vào. Người đi đầu là Tưởng Ngôn, khuôn mặt lạnh lùng như băng ngàn năm, gọng kính vàng lóe lên tia sáng sắc bén, trên tay cầm một chai xịt khử trùng mini. Bên trái là Thẩm Giật, áo khoác da hờ hững trên vai, nụ cười nửa miệng ngông cuồng, tay tung hứng một chiếc chìa khóa xe thể thao. Bên phải là Lục Cảnh Thâm, âu phục cắt may thủ công hoàn hảo, nụ cười dịu dàng như gió xuân, nhưng ánh mắt lại sâu thẳm, tính toán đến từng mm. 3 vị thái tử gia hàng thật giá thật của trường Đại học Tinh Anh, những kẻ nắm giữ huyết mạch kinh tế của cả một thành phố trong tương lai, đã xuất hiện. Sảnh tiệc như nổ tung trong im lặng, đám nữ sinh hưng phấn đến mức suýt ngất xỉu. Bạch Nhuận Nhuận đứng hình mất 3 giây, sau đó khuôn mặt lập tức ửng hồng. Cô ta vội vàng vuốt lại mái tóc, chỉnh lại tà váy trắng, hít một hơi thật sâu, ép ra một nụ cười mà cô ta cho là thanh thuần nhất, đẹp đẽ nhất. Cô ta tin chắc rằng sự xuất hiện đồng loạt của 3 người họ ở đây vào lúc này chỉ có một lý do duy nhất, vì cô ta. Ngôn, Giật, Cảnh Thâm, Bạch Nhuận Nhuận thì thầm, giọng nói đủ lớn để những người xung quanh nghe thấy, đầy vẻ nũng nịu và bất đắc dĩ. Các anh sao lại đến tìm em cùng một lúc thế này?
đã bảo là đừng làm lớn chuyện rồi mà. Cô ta bước lên phía trước, đôi mắt ngấn nước chuẩn bị đón nhận sự sủng ái của ba người đàn ông quyền lực nhất trường. Tôi ngồi yên tại chỗ, chống cằm nhìn màn kịch sắp sửa lên đến cao trào, khóe môi tôi giật giật. Ba cái tên sao chổi này bình thường trốn còn không kịp, hôm nay tự nhiên lại tụ tập đông đủ thế này, chắc chắn không có chuyện gì tốt đẹp. Và quả nhiên, ba người họ sải bước dài băng qua đám đông, tiến thẳng về phía này. Bạch Nhuận Nhuận giang nhẹ hai tay, nhắm mắt lại, chờ đợi một cái ôm hoặc một lời tỏ tình chấn động. Nhưng bọn họ sượt qua vai cô ta, một cơn gió lạnh lướt qua mặt Bạch Nhuận Nhuận, không một ai dừng lại, không một ánh mắt nào liếc nhìn. Bọn họ lướt qua cô ta như lướt qua một phân tử không khí vô hình, hoàn toàn không có chút tồn tại nào. Ba người đàn ông cao lớn dừng lại trước bàn của tôi. Tưởng Ngôn cau mày, lôi chai xịt khử trùng xịt xịt vào không khí xung quanh tôi, giọng ghét bỏ. Cố Tinh, cậu ngồi ở cái góc nhiều vi khuẩn này làm gì? Không thấy mùi nước hoa rẻ tiền nồng nặc à? Thẩm Giật đập tay xuống bàn, hất cằm. Nhóc con chó béo nhà cậu sáng nay dám cắn nát đôi giày phiên bản giới hạn của tôi. Cậu tính đền thế nào đây? Có tin tôi đem nó đi hầm thuốc bắc không? Lục Cảnh Thâm thì mỉm cười dịu dàng, đẩy một tờ hóa đơn đến trước mặt tôi. Tinh Tinh, tiền lãi tháng này của cậu quá hạn 3 ngày rồi. Tính thêm phí phạt chậm trả, tổng cộng là 2.500 tệ. Thanh toán tiền mặt hay chuyển khoản? Cả sảnh tiệc chết lặng, tiếng kim rơi cũng có thể nghe thấy. Bạch Nhuận Nhuận đang giữ nguyên tư thế giang tay đón gió, khuôn mặt cứng đờ, nụ cười thanh thuần vỡ vụn từng mảng rơi lả tả xuống sàn nhà. Tôi thở dài một hơi não nề, rút điện thoại ra quét mã QR của Lục Cảnh Thâm. Đấy, tôi đã bảo rồi, Bạch Nguyệt Quang cái dám gì chứ? Tôi chỉ là con nợ, là người bảo hộ của chó, và là cái máy lọc không khí của ba thằng cha thần kinh này mà thôi. Tiếng tít thanh thúy báo giao dịch thành công vang lên từ điện thoại của Lục Cảnh Thâm, phá vỡ bầu không khí tĩnh lặng đến mức rợn người trong sảnh tiệc. Tôi cất điện thoại vào túi, liếc mắt nhìn về phía trung tâm sự chú ý. Lúc này, Bạch Nhuận Nhuận vẫn duy trì tư thế giang tay đón gió, nhưng nụ cười trên môi cô ta đã cứng đờ, nứt toác ra như một bức tượng sắp bị lỗi nhiệt độ. Đám đông xung quanh há hốc mồm, ánh mắt đảo liên tục giữa ba vị thái tử gia đang vây quanh bàn tôi và vị Bạch Nguyệt Quang đang đứng trơ trọi như một cái cọc tiêu giao thông giữa đường. Sự ngượng ngùng đặc quánh đến mức tôi có thể dùng dao cắt ra thành từng lát để mang đi xào tỏi. Nhưng tôi đã đánh giá quá thấp năng lực tự chữa lành của những kẻ mắc hội chứng vĩ cuồng. Chỉ mất đúng 5 giây, Bạch Nhuận Nhuận đã ép cơ mặt hoạt động trở lại. Cô ta từ từ hạ tay xuống, vuốt lọn tóc mai bên má, rồi mang theo nụ cười dịu dàng bao dung của một người mẹ hiền nhìn những đứa con nghịch ngợm, uyển chuyển bước về phía bàn chúng tôi. Ngôn, Giật, Cảnh Thâm, giọng cô ta dẹo đến mức tôi cảm giác như có một xô nước đường phèn vừa đổ ập vào lỗ tai. Các anh đùa vui thật đấy, lại còn cố tình làm lơ em để trêu chọc Cố Tinh nữa sao? Em đã bảo là đừng ức hiếp bạn ấy rồi mà. Nói xong, cô ta quay sang tôi, ánh mắt tràn ngập sự thương hại ban phát từ trên cao. Cố Tinh, cậu nợ tiền Cảnh Thâm sao? Khổ thân cậu, chắc dạo này gia đình khó khăn lắm hả? Để tớ trả giúp cậu nhé, coi như tớ nể mặt Cảnh Thâm. Cậu đừng bám lấy các anh ấy làm phiền nữa, họ bận rộn lắm, không có thời gian chơi trò đòi nợ trẻ con với cậu đâu. Tôi suýt nữa thì vỗ tay tán thưởng kỹ năng đổi trắng thay đen, mượn hoa hiến Phật, tiện thể đạp tôi xuống bùn để nâng giá trị bản thân lên hàng Bồ Tát sống của cô ta. Quả nhiên đã đạt đến cảnh giới lô hỏa thuần thanh. Đám nữ sinh bên cạnh nghe vậy thì lập tức bừng tỉnh, bắt đầu xì xào. Ra là thế, các nam thần cố tình trêu Cố Tinh để Nhuận Nhuận chú ý thôi. Nhưng kịch bản này, tiếc là cô ta viết sai diễn viên mất rồi. Tưởng Ngôn là người phản ứng đầu tiên, hắn lùi phắt lại phía sau 3 bước, động tác nhanh nhẹn như thể vừa dẫm phải đuôi rắn lục. Gọng kính vàng lóe lên một tia chán ghét tột độ. Hắn giơ thẳng chai xịt cồn 70 độ về phía Bạch Nhuận Nhuận, xịt lấy xịt để vào khoảng không giữa hai người. Cô là cái sinh vật tổ hợp vi khuẩn nào vậy? Tránh xa tôi ra ít nhất 3 mét. Giọng Tưởng Ngôn lạnh như băng đá Nam Cực, không mang theo nửa điểm thương xót. Trên người cô xịt cái loại nước hoa pha cồn công nghiệp rẻ tiền gì thế? Mùi nồng nặc như thuốc trừ sâu pha lẫn mùi long não trong rán. Cô muốn ám sát khứu giác của tôi à? Khuôn mặt Bạch Nhuận Nhuận thoáng chốc trắng bệch, cô ta cắn môi, rơm rớm nước mắt. Ngôn, sao anh lại nói vậy? Tối qua anh còn đứng dưới ký túc xá của em cả đêm. Tôi đứng dưới ký túc xá của cô. Tưởng Ngôn nhíu mày, vẻ mặt như vừa nghe chuyện ma giữa ban ngày. Tối qua tôi ở phòng thí nghiệm giải phẫu mổ ếch đến 3 giờ sáng. Mấy con ếch ngâm phóc môn ở đó còn sạch sẽ và có giá trị sinh học hơn cái khu ký túc xá bốc mùi ẩm mốc của cô. Đừng có gắn cái tên tôi vào những hành động thiếu não và mất vệ sinh như thế. Xung quanh vang lên vài tiếng cười khúc khích cố nén. Chu Mạn, con chó săn của Bạch Nhuận Nhuận, vội vàng lên tiếng gỡ gạc. Chắc là Tưởng thiếu gia ngại ngùng nên không dám nhận thôi. Còn Thẩm thiếu gia thì sao? Thẩm Giật, không phải anh nói muốn mua cả hãng thời trang tặng Nhuận Nhuận sao? Thẩm Giật đang nhai kẹo cao su, nghe gọi tên mình thì ngơ ngác ngẩng đầu lên. Hắn nheo mắt nhìn Bạch Nhuận Nhuận từ đầu đến chân, rồi quay sang hết cùi trỏ vào tay tôi, giọng oang oang không thèm che giấu. Cố Tinh, bà thím mặc váy rèm cửa này là ai vậy? Người giúp việc mới được thuê đến dọn dẹp sảnh tiệc à? Sao lại biết tên tôi? Tôi nhún vai, thong thả đáp, không biết, chắc là fan hâm mộ cuồng nhiệt của đội bóng rổ, hoặc là người ảo tưởng sức mạnh vừa trốn chạy. Ảo tưởng thật. Thẩm Giật cười khẩy, quay sang nhìn thẳng mặt Bạch Nhuận Nhuận. Này cô gì ơi,
Tôi bị úng não hay sao mà đi mua hãng thời trang cho một người lạ hoắc. Tiền đó tôi thà mua thêm 10 tấn xúc xích Đức thượng hạng cho con chó Golden nhà Cố Tinh ăn dần còn thấy có ích hơn. Ít ra chó ăn no còn biết vẫy đuôi, chứ mua đồ cho cô thì tôi được cái gì? Được lây bệnh hoang tưởng à? Bạch Nhuận Nhuận lảo đảo lùi lại một bước, tay bấu chặt lấy tà váy trắng đến mức nhăn nhúm. Cặp mắt to tròn của cô ta giờ đây mở trừng trừng, không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Filter bạch nguyệt quang vạn người mê của cô ta đang vỡ vụn từng mảng lớn, rơi loảng xoảng xuống mặt đất. Nhưng đòn chí mạng vẫn chưa kết thúc. Lục Cảnh Thâm, kẻ nguy hiểm nhất trong ba người, nãy giờ vẫn im lặng mỉm cười. Hắn thong thả cất điện thoại đi, chỉnh lại măng xét áo, rồi bước lên nửa bước. Ánh mắt hắn nhìn Bạch Nhuận Nhuận dịu dàng đến rợn người, giống như cách một con rắn độc nhìn con mồi đang giãy giụa. Cô Bạch Nhuận Nhuận đúng không? Giọng Lục Cảnh Thâm êm du, nhưng từng chữ nhả ra đều sắc như dao cạo. Ban nãy cô nói muốn thay Cố Tinh trả nợ cho tôi. Bạch Nhuận Nhuận như vớ được cọc, vội vàng gật đầu, ánh mắt lóe lên tia hy vọng. Vâng, Cảnh Thâm, em biết anh làm vậy chỉ vì muốn gây sự chú ý với em không trách anh đâu. Khoan đã. Lục Cảnh Thâm giơ một ngón tay lên ngắt lời, nụ cười trên môi càng thêm sâu. Trước khi cô định làm anh hùng cứu mỹ nhân, tôi khuyên cô nên kiểm tra lại ứng dụng ngân hàng của mình. Theo như thông tin tín dụng mà bộ phận tài chính Lục thị vô tình lướt qua khi đánh giá rủi ro học viên toàn trường, tài khoản thẻ ghi nợ của cô hiện tại chỉ còn đúng 45 tệ 5 hào. Thẻ tín dụng thì đã quẹt lủng đáy, nợ quá hạn 30.000 tệ chỉ để mua chiếc váy hàng nhái cấp thấp mà cô đang mặc trên người. Cô lấy cái gì để trả nợ thay Cố Tinh? Lấy sự ảo tưởng của cô đem đi cầm đồ sao? Cả sảnh tiệc bùng nổ, lần này không ai còn nén cười nữa. Những tiếng xì xào bàn tán, chỉ trỏ bắt đầu vang lên ầm ĩ. Ánh đèn flash từ điện thoại chớp nháy liên tục, ghi lại trọn vẹn khoảnh khắc Bạch Nguyệt Quang bị bóc phốt trần trụi trước bàn dân thiên hạ. Trời ơi, mặc hàng fake kìa. Nợ thẻ tín dụng 30.000 tệ mà làm như thiên kim tiểu thư. Tự biên tự diễn gớm thật, làm tôi suýt nữa thì tin sái cổ. Bạch Nhuận Nhuận đứng chết chân tại chỗ, khuôn mặt cô ta lúc đỏ lúc trắng, y như một bảng pha màu bị đổ nước, đôi môi run rẩy không thốt nên lời. Cô ta đưa mắt nhìn quanh cầu cứu, nhưng ngay cả Chu Mạn lúc này cũng đã lùi lại vài bước, cúi gằm mặt giả vờ như không quen biết. Lục Cảnh Thâm vẫn chưa buông tha, hắn bồi thêm một câu cuối cùng, lạnh lẽo và tàn nhẫn. Còn nữa, cô bảo tôi vì cô mà hủy bỏ hôn ước. Gia tộc Lục thị chúng tôi không làm từ thiện để rước một cái máy lọc không khí chạy bằng sự hoang tưởng về nhà. Hôn ước của tôi từ trước đến nay và mãi mãi về sau chỉ có một người duy nhất. Hắn khẽ liếc mắt sang tôi, khóe môi nhếch lên một nụ cười đầy ẩn ý. Tôi dùng mình một cái, vội vàng cúi đầu sắn miếng sườn xào chua ngọt. Đừng có lôi tôi vào, tôi chỉ là một khán giả đang nhai bỏng ngô xem kịch thôi. Drama này mặn quá, tôi xin phép không húp nước dùng. Cái liếc mắt đầy thâm ý của Lục Cảnh Thâm chẳng khác nào một quả bom ném thẳng vào đĩa sườn xào chua ngọt của tôi. Cả sảnh tiệc vốn đang ồn ào như cái chợ vỡ vì màn bóc phốt thế kỷ đột ngột im bặt. Hàng trăm đôi mắt mang theo radar quét cường độ cao đồng loạt chuyển hướng, ghim chặt vào người tôi. Tôi duy trì tư thế cầm đũa, miếng sườn ngậm dở trong miệng bỗng trở nên đắng ngắt. Lục Cảnh Thâm, tên tư bản mặt người dạ thú này rõ ràng là muốn mượn dao giết người, đẩy tôi ra làm bia đỡ đạn cho cái ghế vị hôn thê chết tiệt của hắn. Bạch Nhuận Nhuận, người vừa bị lột sạch lớp mặt nạ Bạch Nguyệt Quang cao quý, dường như đã tìm thấy chiếc phao cứu sinh cuối cùng cho lòng tự tôn đang vỡ nát của mình. Đôi mắt cô ta vằn lên những tia máu đỏ lừ, sự nhục nhã tột độ nhanh chóng biến thành ngọn lửa ghen tuông độc hại. Cô ta không thể chấp nhận việc ba vị thái tử ra trà đạp mình, nên bộ não hoang tưởng của cô ta tự động thiết lập một kịch bản mới. Tất cả là tại mày, Cố Tinh, hóa ra là mày. Bạch Nhuận Nhuận hét lên, giọng điệu sắc nhọn như móng tay cào vào bảng đen, phá nát hoàn toàn hình tượng thục nữ yếu đuối. Cô ta chỉ ngón tay run rẩy về phía tôi, nước mắt lúc này rơi xuống không phải vì diễn kịch, mà vì tức tưởi thật sự. Mày thầm thương trộm nhớ các anh ấy, ghen tị với tao, nên mới cố tình giàn cảnh để bôi nhọ tao đúng không? Mày lấy đâu ra tiền để thuê người điều tra tài khoản của tao? Loại người nghèo hèn, tâm cơ như mày, vì muốn trèo cao mà không từ thủ đoạn nào. Tôi từ từ nhả miếng xương sườn ra đĩa, thong thả rút thêm một tờ khăn giấy lau tay. Trước ánh mắt nảy lửa của Bạch Nhuận Nhuận và sự tò mò tột độ của đám đông, tôi đứng thẳng dậy. Chơi trò thao túng tâm lý với tôi sao? Xin lỗi, bà đây là sinh viên xuất sắc khoa tâm lý học. Mấy cái manh khóe đổ lỗi ngược rẻ tiền này chỉ đáng xách dép cho giáo trình đại cương năm nhất thôi. Bạch Nhuận Nhuận, cô có biết điểm yếu lớn nhất của những kẻ nói dối là gì không? Tôi mỉm cười, giọng nói không lớn nhưng đủ vang vọng khắp sảnh. Đó là trí nhớ kém và thiếu kiến thức trầm trọng. Cô bảo tôi nghèo hèn, vậy để tôi phổ cập kiến thức thời trang cho cô nhé. Chiếc váy cô đang mặc, cô quảng cáo là bản giới hạn mùa xuân của Dior đúng không? Đáng tiếc, đường viền ren ở cổ tay áo của hàng thật được thêu tay bằng sợi tơ tằm nguyên chất, dưới ánh đèn sẽ có độ bóng ngọc trai. Còn của cô nhìn cứng quèo và xỉn màu thế kia, chắc là sợi ni lông tổng hợp mua xỉ ngoài chợ đầu mối. Chưa kể logo thêu ở eo của cô bị lệch mất 2 mm. Mặc một cái váy nhái rẻ tiền đến mức này mà dám đứng trước mặt thẩm giật khách VIP kim cương của Dior để đòi được mua tặng cả thương hiệu, cô không thấy ngượng, nhưng tôi nhìn thôi cũng thấy đỏ mặt thay. Đám đông lại được fan ồ lên, vài nữ sinh sành điệu lập tức bật đèn flash điện thoại soi thẳng vào eo Bạch Nhuận Nhuận. Trời ơi lệch thật kìa. Gen cứng đơ như lưới đánh cá ấy. Ban nãy tôi đã thấy sai rồi,
nhục chưa từng thấy. Thế mà ngày nào cũng lên diễn đàn dạy người khác cách phối đồ hàng hiệu. Bạch Nhuận Nhuận vội vàng lấy tay che eo lại, lùi bước trong hoảng loạn. Cô ta cắn nát môi dưới, quay sang nhìn Thẩm Dật với ánh mắt cầu xin một sự giải vây. Nhưng tên não cơ bắp đó chỉ cười khùng khục, giơ ngón cái lên với tôi. Cố Tinh, mắt nhìn hàng chuẩn đấy. Hôm nào rảnh qua nhà tôi thuê cậu làm stylist cho con chó Golden nhà tôi. Dạo này nó mặc đồ hiệu mà trông phành quá. Tôi liếc xéo hắn một cái, không thèm chấp. Bạch Nhuận Nhuận thấy đường lui bằng thời trang đã bịt kín, lập tức chuyển hướng sang bài ca nạn nhân. Cơ thể cô ta bắt đầu lảo đảo, tay ôm lấy trán, hơi thở mỏng manh như tơ nhện. Các người hùa nhau ức hiếp tôi chỉ là một cô gái bình thường, tại sao lại đối xử tàn nhẫn với tôi như vậy? Cô ta thều thào, mí mắt chớp chớp liên tục, chuẩn bị cho một cú ngã mỹ lệ nhất để giành lại sự thương cảm của công chúng. Và rồi cô ta ngã thật, một cú ngã từ từ, mềm mại, hướng thẳng về phía vòng tay của Tưởng Ngôn đang đứng gần đó nhất. Nhưng Tưởng Ngôn là ai? Là một kẻ mắc chứng sạch sẽ đến mức ám ảnh cưỡng chế. Thấy một ổ vi khuẩn di động đang đổ ập về phía mình, tốc độ phản xạ của hắn còn nhanh hơn cả vận động viên điền kinh Olympic. Hắn lùi phát lại 3 mét, tiện tay kéo luôn cả Thẩm Dật và Lục Cảnh Thâm lùi theo. Kết quả là Bạch Nguyệt Quang ngã sấp mặt xuống sàn đá hoa cương lạnh lẽo, phát ra một tiếng bịch đau thấu xương. Cả sảnh tiệc hít một ngụm khí lạnh. Á! Bạch Nhuận Nhuận hét lên một tiếng thất thanh, quên luôn cả việc giả ngất, vội vàng ôm lấy cái mũi đang rơm rớm máu vì va đập. Tưởng Ngôn đứng từ xa đẩy gọng kính vàng, dùng ánh mắt của một bác sĩ pháp y đang khám nghiệm tử thi để đánh giá. Góc ngã 45 độ, hai tay theo phản xạ có điều kiện đưa ra chống đỡ nhưng không kịp. Nhịp tim tăng vọt do hoảng sợ chứ không phải do thiếu máu não. Kết luận, giả ngất không thành công, chấn thương mô mềm vùng mũi. Cần tôi gọi xe cấp cứu khoa chấn thương chỉnh hình không, hay chuyển thẳng sang khoa tâm thần để khám luôn chứng hoang tưởng? Những tràng cười bùng nổ không thể kìm nén vang lên khắp sảnh. Chu Mạn, người chị em tốt của Bạch Nhuận Nhuận, lúc này đã lùi sát ra tận cửa, lén lút chuồn mất tăm, bỏ mặc nữ thần của mình nằm bẹp dưới sàn. Bạch Nhuận Nhuận biết mình đã thua trắng lưng, cô ta lồm cồm bò dậy, tóc tai rũ rượi, lớp trang điểm bị nước mắt và mồ hôi làm cho nhòe nhòe, trông thảm hại không bút nào tả xiết. Cô ta dùng đôi mắt đầy oán độc trừng trừng nhìn tôi, nghiến răng rít lên, "Cố Tinh, mày đợi đấy, chuyện ngày hôm nay tao tuyệt đối không để yên đâu." Nói rồi, cô ta che mặt chen qua đám đông đang cười cợt, chạy trối chết ra khỏi sảnh tiệc. Tôi nhìn theo bóng lưng thảm hại đó, khẽ thở dài, trận chiến này tôi thắng, nhưng rắc rối thực sự bây giờ mới bắt đầu. Tôi quay đầu lại, bắt gặp ánh mắt thâm thúy của Lục Cảnh Thâm, hắn thong thả bước tới. Khoảng cách giữa chúng tôi rút ngắn đến mức tôi có thể ngửi thấy mùi gỗ đàn hương thoang thoảng từ người hắn. "Màn kịch hay lắm, Tinh Tinh." Hắn cúi xuống thì thầm bên tai tôi, giọng nói trầm ấm nhưng lại khiến sống lưng tôi ớn lạnh. "Nhưng em làm hỏng tiệc kỷ niệm của trường rồi, lại còn công khai thừa nhận biết rõ về thương hiệu Dior. Vỏ bọc sinh viên nghèo vượt khó của em, xem ra không giữ được nữa đâu. Ngày mai, cả cái trường này sẽ biết em là thiên kim tiểu thư nhà họ Cố và là vị hôn thê bỏ trốn của tôi." Tôi cắn chặt răng, trừng mắt nhìn hắn. Tên khốn kiếp này, hắn cố tình mượn Bạch Nhuận Nhuận để lôi tôi ra ngoài ánh sáng, ép tôi phải quay về cái thế giới hào môn đầy rẫy mưu mô mà tôi đã mất công trốn tránh suốt 3 năm qua. Thẩm Dật và Tưởng Ngôn cũng bước tới, đứng hai bên bảo vệ, tạo thành một bức tường thành vững chắc vây hãm tôi ở giữa. Ánh đèn pha lê rực rỡ chiếu rọi. Tôi biết, những ngày tháng bình yên nhai sườn xào chua ngọt ở góc khuất của mình chính thức chấm dứt từ giây phút này. Lời thì thầm của Lục Cảnh Thâm như một bản án tử hình treo lơ lửng trên đầu tôi, đập nát hoàn toàn lớp vỏ bọc bình phong mà tôi đã cất công xây dựng suốt 3 năm đại học. Tôi hít một hơi thật sâu, ngẩng mặt lên đối diện với ba gương mặt đang mang những biểu cảm khác nhau nhưng chung một mục đích, bắt tôi trở về. "Lục Cảnh Thâm, anh đang tống tiền tôi đấy à?" Tôi nghiến răng, hạ giọng chỉ đủ cho 4 người nghe. "Tôi đã trả đủ cả gốc lẫn lãi 2.500 tệ rồi cơ mà. 3 năm nay tôi sống yên ổn, không phạm pháp, không nợ nần ai trừ anh. Tại sao lại muốn lôi tôi về cái vũng bùn nhà họ Cố?" Tưởng Ngôn đẩy gọng kính, ánh mắt lóe lên tia nhìn chuyên môn của một bác sĩ giải phẫu đang đánh giá độ tươi của tiêu bản. "Cố Tinh, cậu trốn được 3 năm là nhờ chúng tôi mắt nhắm mắt mở cho qua. Nhưng bây giờ, ông nội cậu đang nằm trong phòng ICU ở bệnh viện trung tâm. Lão gia tử chỉ đích danh muốn gặp đứa cháu gái nổi loạn duy nhất trước khi nhắm mắt. Nếu cậu không về, cái đám rùi nhặng trong nhà họ Cố sẽ xâu xé cái tập đoàn đó thành từng mảnh. Lúc đó cậu nghĩ mình còn chỗ đứng ở cái trường này không?" Tôi sững người. Ông nội vào ICU? Lão già gân guốc mắng người không cần nghỉ lấy hơi, luôn vung cây gậy đầu rồng đuổi đánh tôi chạy quanh sân vườn mỗi khi tôi làm hỏng chuyện, lại đang nằm hấp hối sao? Một cơn nhói đau chạy dọc lồng ngực. Dù tôi có hận cái gia tộc lạnh lẽo đó đến đâu, thì ông nội vẫn là người duy nhất thực sự quan tâm đến tôi. Thẩm Dật thấy tôi im lặng liền bồi thêm một đòn tâm lý. "Cố Tinh, cậu đừng bướng nữa. Cậu nghĩ mình giấu được thân phận lâu dài à? Cậu nhìn xem, vừa rồi chỉ một màn bóc phốt hàng fake thôi, đám đông ngoài kia đã bắt đầu xì xào nghi ngờ rồi kìa. Cậu không về, không chỉ nhà họ Cố loạn, mà ngay cả con chó Golden của cậu cũng sẽ bị người ta bắt cóc đòi tiền chuộc đấy. Cậu muốn nó bị hầm thuốc bắc thật à?" Tôi trừng mắt nhìn tên não cơ bắp này, lấy chó ra uy hiếp, đúng là thủ đoạn hèn hạ. Nhưng hắn nói đúng, thân phận đã bại lộ một nửa, nếu tôi tiếp tục cứng đầu, rắc rối sẽ tự tìm đến tận cửa. "Được,
Tôi nhắm mắt lại, thỏa hiệp. Tôi sẽ về thăm ông, nhưng chỉ thăm ông thôi. Đừng hòng bắt tôi nhúng tay vào mớ bòng bong của Cố thị. Càng đừng mơ tôi sẽ thừa nhận cái hôn ước nực cười với Lục Cảnh Thâm. Lục Cảnh Thâm mỉm cười, nụ cười của một tay thợ săn vừa lùa được con mồi vào bẫy. Chuyện đó tính sau. Bây giờ ngoan ngoãn đi theo chúng tôi. Chiếc Rolls Royce Phantom đang đợi sẵn ngoài cổng rồi. Tôi hậm hực bước đi giữa sự hộ tống của ba vị thái tử gia. Ánh mắt của đám sinh viên xung quanh như muốn đâm thủng lưng tôi. Vừa nãy họ còn cười cợt Bạch Nhuận Nhuận, giờ đây họ lại nhìn tôi với ánh mắt kinh ngạc, tò mò và xen lẫn sự ghen tị không che giấu. Trời ơi, Cố Tinh thực sự là thiên kim tiểu thư sao? Đi cùng cả ba nam thần kìa, khí chất khác hẳn lúc nãy. Vậy ra Bạch Nhuận Nhuận mới là con hề, còn Cố Tinh mới là trùm cuối giấu mặt. Tôi bỏ ngoài tai những lời bàn tán, bước lên chiếc xe sang trọng. Cửa xe vừa đóng lại, ngăn cách hoàn toàn với thế giới ồn ào bên ngoài. Bệnh viện trung tâm, khu VIP, mùi thuốc sát trùng xộc thẳng vào mũi khiến tôi hơi buồn nôn. Tưởng Ngôn đi trước dùng thẻ từ mở cửa phòng bệnh. Trên chiếc giường trắng toát, ông nội nằm đó, gầy rộc đi trông thấy. Máy móc xung quanh kêu tít tít đều đặn, nhịp nhàng nhưng lại mang đến cảm giác áp bách nghẹt thở. Tôi bước đến bên giường, nắm lấy bàn tay gầy guộc lạnh lẽo của ông, nước mắt không tự chủ được mà rơi xuống. Ông nội, Tinh Tinh về rồi đây. Giọng tôi nghẹn ngào. Đôi mắt nhăn nheo của ông từ từ mở ra. Thấy tôi, ánh mắt ông lóe lên một tia sáng yếu ớt, khóe môi nhếch lên một nụ cười khó nhọc. Con nhãi danh, cuối cùng cũng chịu vác mặt về nhìn lão già này rồi sao? Giọng ông khàn đặc, yếu ớt nhưng vẫn mang theo sự uy nghiêm quen thuộc. Ông đừng nói nữa, nghỉ ngơi đi, ông sẽ khỏe lại mà, ông còn phải cầm gậy đuổi đánh con nữa chứ. Tôi cố nặn ra một nụ cười, lau nước mắt. Ông nội khẽ lắc đầu, rút từ dưới gối ra một chiếc USB nhỏ nhét vào tay tôi. Tinh Tinh, ông không qua khỏi được đâu. Bọn chúng đã bắt đầu hành động rồi. Trong USB này có bằng chứng về cái chết của ba mẹ con và toàn bộ cổ phần của ông, cầm lấy và cẩn thận với. Ông chưa nói hết câu, nhịp tim trên màn hình bỗng nhiên tăng vọt rồi tụt dốc không phanh, tiếng bíp kéo dài chói tai vang lên. Bác sĩ đâu? Tôi hoảng loạn hét lớn, nước mắt giàn giụa. Tưởng Ngôn lập tức lao vào tiến hành các biện pháp cấp cứu, nhưng mọi thứ đã quá muộn. Bác sĩ trưởng khoa chạy đến, lắc đầu bất lực, ông cụ đã ra đi. Tôi đứng chết lặng, chiếc USB trong tay nặng trĩu, cái chết của ba mẹ tôi, bằng chứng. Lời nói cuối cùng của ông như một nhát búa tạ giáng thẳng vào đầu tôi, đập nát bức tranh gia đình hoàn hảo mà tôi từng tin tưởng. Ba mẹ tôi mất trong một vụ tai nạn giao thông 10 năm trước, cảnh sát kết luận là do mất lái, nhưng bây giờ ông nội lại nói đó không phải là tai nạn. Cánh cửa phòng bệnh đột ngột bị đẩy mạnh, một người phụ nữ trung niên ăn mặc sang trọng, trang điểm sắc sảo bước vào. Đó là Cố phu nhân, mẹ kế của tôi. Người phụ nữ đã bước chân vào nhà họ Cố chỉ 6 tháng sau cái chết của mẹ tôi. Theo sau bà ta là Cố Minh, đứa con trai riêng của bà ta, và Bạch Nhuận Nhuận. Tôi nhíu mày, sao cô ta lại ở đây? Bạch Nhuận Nhuận nhìn tôi, khóe môi nhếch lên một nụ cười đắc ý, hoàn toàn không còn vẻ nhếch nhác thảm hại lúc ở sảnh tiệc. Cố Tinh, mày về trễ rồi. Mẹ kế tôi lên tiếng, giọng điệu lạnh lùng, không hề có chút đau buồn nào trước sự ra đi của ông nội. Lão gia đã đi rồi, từ nay cái nhà này do tao làm chủ. Tôi siết chặt chiếc USB trong tay, ánh mắt lạnh lẽo nhìn lướt qua ba người họ. Bà làm chủ? Dựa vào cái gì? Tôi cười khẩy. Cố Minh bước lên, ném một xấp tài liệu xuống bàn. Dựa vào di chúc mà ông nội đã lập cách đây 1 tháng, toàn bộ cổ phần của Cố thị sẽ thuộc về mẹ con tao. Còn mày, Cố Tinh, mày đã bị đuổi khỏi nhà họ Cố từ 3 năm trước rồi, mày không có một xu nào hết. Tôi nhìn xấp tài liệu rồi nhìn mẹ kế, ánh mắt dừng lại ở Bạch Nhuận Nhuận. Và cô ta thì liên quan gì ở đây? Tôi hất cằm về phía Bạch Nhuận Nhuận. Mẹ kế tôi mỉm cười đầy ác ý. Giới thiệu với mày, đây là Bạch Nhuận Nhuận, con gái ruột của tao, đứa em gái cùng mẹ khác cha mà tao đã giấu kín bấy lâu nay. Và sắp tới, con bé sẽ thay thế mày, trở thành thiên kim tiểu thư duy nhất của nhà họ Cố và là vị hôn thê chính thức của Lục Cảnh Thâm. Tôi sững sờ, Bạch Nhuận Nhuận là con gái ruột của bà ta, vị hôn thê của Lục Cảnh Thâm. Một kịch bản thay mận đổi đào trắng trợn, một âm mưu tước đoạt mọi thứ của tôi đã được lên kế hoạch tỉ mỉ. Tôi nhìn Lục Cảnh Thâm đang đứng tựa lưng vào tường, khuôn mặt hắn vẫn giữ nụ cười khó đoán. Trò chơi này bây giờ mới thực sự bắt đầu. Căn phòng ICU chìm trong một sự tĩnh lặng đến mức rợn người, chỉ còn tiếng tít tít kéo dài vô vọng từ chiếc máy đo nhịp tim đã chạy thành một đường thẳng tắp. Mùi thuốc sát trùng bỗng chốc trở nên buồn nôn hơn bao giờ hết. Tôi nắm chặt chiếc USB trong lòng bàn tay, những cạnh sắc của nó ghim vào da thịt rướm máu, nhắc nhở tôi rằng người duy nhất yêu thương tôi trên cõi đời này vừa mới chút hơi thở cuối cùng. Vậy mà thi thể ông nội còn chưa kịp lạnh, bầy kền kền đã đội lốt người lao vào sâu xé. Tôi từ từ buông tay ông nội ra, cẩn thận vuốt lại nếp chăn cho ông rồi quay người lại. Chẳng có một giọt nước mắt nào nữa. Đối phó với lũ cặn bã, khóc lóc chỉ là sự lãng phí tài nguyên nước của cơ thể. Tôi nhìn lướt qua gương mặt đắc thắng của bà mẹ kế họ Lê, vẻ ngông cuồng vô học của Cố Minh, và cuối cùng dừng lại ở khuôn mặt đang cố nặn ra vẻ kiêu kỳ của Bạch Nhuận Nhuận. Một tràng cười bật ra từ cổ họng tôi, ban đầu chỉ là tiếng khùng khục nghẹn ngào, sau đó biến thành một tràng cười lớn, vang vọng khắp căn phòng bệnh lạnh lẽo. Mày cười cái gì? Điên rồi à? Cố Minh nhíu mày, lùi lại nửa bước như sợ tôi phát dại cắn người.
Tôi cười cho cái kịch bản cẩu huyết rắc máu chó lúc 8 giờ tối mà các người vừa mang ra diễn đấy. Tôi rút khăn giấy, thong thả lau đi giọt nước mắt sinh lý do cười quá mạnh, ánh mắt sắc như dao cạo ghim thẳng vào bà mẹ kế. Thay Mận đổi đào, bà Lê à, bà xem phim cung đấu nhiều quá nên não bị úng thủy rồi sao? Một đứa con hoang không rõ lai lịch, mang họ Bạch, mẹ họ Lê, ông nội tôi họ Cố. Sinh học cấp 2 dạy bà kiểu đột biến gen gì mà đẻ ra được người thừa kế hợp pháp của nhà họ Cố vậy. Trùng đế giày phân bào cũng còn có logic hơn cái gia phả mà bà vừa tự biên tự diễn. Khuôn mặt trang điểm kỹ càng của bà Lê thoáng cái tái mét, bà ta chỉ tay vào mặt tôi, giọng the thét: "Mày câm miệng, Nhuận Nhuận là máu mủ của tao, tao là Cố phu nhân danh chính ngôn thuận, con bé đương nhiên có quyền thừa kế. Còn mày, một đứa con gái bị đuổi khỏi nhà, lấy tư cách gì mà sủa ở đây?" Bạch Nhuận Nhuận thấy mẹ chống lưng, lập tức ưỡn ngực, lấy lại cái phong thái Bạch Nguyệt Quang dởm đời. Cô ta bước lên, dùng ánh mắt thương hại nhìn tôi: "Cố Tinh, tao đã bảo mày cứ đợi đấy mà. Mày thấy chưa? Bây giờ tao mới là thiên kim thật, là chủ nhân của Cố thị, còn mày vĩnh viễn chỉ là một con chó mất nhà. Nếu mày ngoan ngoãn quỳ xuống xin lỗi tao về chuyện ở sảnh tiệc, tao có thể nể tình mà bố thí cho mày vài đồng lẻ để đóng học phí." Nói xong, cô ta quay sang nhìn Lục Cảnh Thâm bằng ánh mắt lúng liếng ướt át. "Cảnh Thâm, anh thấy không, em mới là người xứng đáng đứng bên cạnh anh. Hôn ước kìa. Thái tử gia Lục thị, anh nghe rõ chưa?" Tôi không để cô ta nói hết câu, trực tiếp quay sang ném ánh mắt khiêu khích về phía người đàn ông mặc âu phục đang đứng khoanh tay tựa lưng vào tường. Người ta đang đòi nhét một cái bãi rác sinh học chạy bằng hoang tưởng vào sổ hộ khẩu nhà họ Lục kìa. Anh tính nhận hàng hay hoàn trả? Lục Cảnh Thâm khẽ nhếch mép, hắn thong thả bước lên phía trước, đôi giày da hàng thử gõ xuống nền gạch men, tạo ra những âm thanh lạnh lẽo áp bách. Hắn thậm chí không thèm liếc Bạch Nhuận Nhuận lấy một cái, mà nhìn thẳng vào bà Lê. "Phu nhân Lê, hình như bà có chút hiểu lầm về định nghĩa hôn ước thế gia." Giọng Lục Cảnh Thâm êm ái nhưng tàn độc đến tận xương tủy. "Lục thị chúng tôi ký hôn ước với người nắm giữ huyết mạch chính thống của Cố gia, không phải ký với một trạm thu mua phế liệu. Vị trí Lục phu nhân, nếu Cố Tinh không ngồi, thì cái ghế đó tôi thả đem trẻ ra nướng khoai chứ đến lượt loại hàng fake ma sát này chạm vào sao? Cô ta tính mang cái nợ thẻ tín dụng 3 vạn tệ làm của hồi môn gả vào nhà tôi à?" Sắc mặt Bạch Nhuận Nhuận chuyển từ đỏ sang trắng, rồi từ trắng sang xanh xám như tàu lá chuối héo. Cô ta lảo đảo ôm lấy cánh tay Cố Minh, cắn nát môi dưới không dám ho he thêm nửa lời. Cố Minh thấy mẹ và em gái bị sỉ nhục, tức giận đập mạnh xấp tài liệu xuống bàn. "Lục thiếu gia, mong anh ăn nói cẩn trọng. Di chúc rành ở đây có chữ ký của ông nội và con dấu xác nhận của luật sư Trương. Dù anh có bênh vực Cố Tinh thì về mặt pháp lý nó cũng trắng tay rồi." Tôi liếc nhìn xấp giấy lộn trên bàn, khóe môi cong lên một nụ cười trào phúng. Tôi đút tay vào túi áo, ngón tay cái khẽ miết lên chiếc USB lạnh lẽo. "Luật sư Trương." Tôi nhướng mày, giọng điệu đầy mỉa mai. "Cố Minh, anh đúng là chỉ có cơ bắp chứ không có não. Luật sư Trương mà anh nói đã bị liên đoàn luật sư tước bằng cách đây đúng 2 tuần vì tội nhận hối lộ và làm giả giấy tờ rồi. Anh cầm một tờ giấy lộn do một kẻ mang tiền án ký tên để đòi cướp Cố thị, anh định diễn hài độc thoại cho cảnh sát nghe à?" Cố Minh cứng họng, lắp bắp: Mày nói láo. Rõ ràng là..." Tôi không cho hắn cơ hội phản bác, quay sang nhìn Tưởng Ngôn. "Bác sĩ Tưởng, làm phiền anh phổ cập chút kiến thức y khoa cơ bản cho cái gia đình mù chữ này được không?" Tưởng Ngôn đẩy gọng kính vàng tiến lên một bước, ánh mắt hắn nhìn xấp di chúc như nhìn một đống rác rưởi lây nhiễm. Dưới góc độ y khoa, giọng Tưởng Ngôn đều đều, chuyên nghiệp và máu lạnh. Bệnh nhân Cố lão gia tử đã rơi vào trạng thái hôn mê sâu, mất hoàn toàn nhận thức và phải dùng máy thở duy trì sự sống suốt 45 ngày qua. Bản di chúc này ghi ngày lập là cách đây 1 tháng. Xin hỏi bà Lê, lúc đó là ma ký tên à? Hay bà mời thầy pháp về gọi hồn ông cụ dạy cầm bút? Chỉ riêng chi tiết này thôi, tôi có thể gọi ngay cho bộ phận pháp y đến lập biên bản tội danh làm giả di chúc và mưu đồ chiếm đoạt tài sản. Thẩm Giật đứng bên cạnh cười phá lên, tiếng cười vang dội đầy ngạo mạn. Mẹ kiếp, nhà họ Cố chơi hệ tâm linh à? Hù chết bổn thiếu gia rồi. Cần tôi gọi vài anh em bên đội bóng rổ đến giúp các người lập đàn cầu siêu không? Bà Lê lùi lại một bước, mồ hôi lạnh toát ra ướt đẫm trán. Bà ta không ngờ rằng màn kịch hoàn hảo của mình lại bị bóc trần chỉ trong vòng chưa đầy 3 phút. Nhưng bản tính tham lam và độc ác không cho phép bà ta dừng lại. Bà ta nghiến răng gào lên. Bảo vệ đâu? Lôi cổ con danh này và đám người ngoài này ra khỏi đây. Tao là người nhà duy nhất, tao có quyền. 4 gã vệ sĩ to con mặc vest đen từ ngoài hành lang lập tức xông vào, chuẩn bị giở thói côn đồ. Nhưng tôi không hề lùi bước, tôi đứng thẳng người, chắn trước giường bệnh của ông nội, ánh mắt lạnh lẽo như băng ngàn năm quét qua từng kẻ một. Ai dám chạm vào tôi? Tôi gằn từng chữ, âm thanh vang lên đanh thép. Tôi là người giám hộ y tế hợp pháp duy nhất do chính ông nội ủy quyền có công chứng trước khi nhập viện. Bất cứ ai bước vào đây giật giấy tờ hay đụng vào thi thể ông tôi sẽ lập tức khởi kiện tội cản trở y tế, làm giả giấy tờ và mưu sát. Tôi bước một bước dài, ép sát vào mặt Bạch Nhuận Nhuận khiến cô ta hoảng hốt lùi lại đến mức vấp ngã bệt xuống sàn. Bạch Nhuận Nhuận, cô tưởng mặc được cái váy nhái, chạy vào phòng bệnh nhận vơ là có thể bay lên cành cao làm phượng hoàng sao? Tôi cúi xuống thì thầm vào tai cô ta bằng giọng của ác quỷ. Lông gà cắm vào phao câu thì mãi mãi chỉ là con gà công nghiệp chờ ngày bị vặt lông thôi. Trò chơi này các người khởi xướng, nhưng người kết thúc sẽ là tôi. Tôi siết chặt chiếc USB trong túi.
Bằng chứng về cái chết của ba mẹ, toàn bộ cổ phần thực sự của ông nội, lũ sâu bọ này tưởng chúng đã thắng, nhưng chúng không biết rằng chúng vừa tự tay mở ra cánh cửa địa ngục. Cuộc chiến đẫm máu để đoạt lại Cố thị chính thức khai màn. Cảnh cáo của tôi như một gáo nước lạnh buốt tạt thẳng vào mặt đám người nhà họ Lê. 4 gã vệ sĩ to con khựng lại, đưa mắt nhìn nhau rồi nhìn sang bà Lê chờ đợi chỉ thị. Bọn chúng làm thuê vì tiền, chứ chẳng kẻ nào ngu ngốc đến mức rước lấy tội danh mưu sát hay cản trở y tế chỉ vì vài đồng bạc lẻ. Bà Lê nghiến răng trèo trẹo, lớp phấn trên mặt dường như sắp bong ra từng mảng vì tức giận. Bà ta trừng mắt nhìn tôi, lồng ngực phập phồng dữ dội. Mày dám đe dọa tao? Đừng tưởng có mấy thằng nhãi danh này chống lưng là mày có thể làm loạn. Luật sư Trương bị tước bằng thì sao? Bản di chúc này vẫn là ý nguyện cuối cùng của lão gia, tao sẽ mang ra tòa xem tòa xử cho ai. Bà cứ việc. Tôi nhún vai, rút điện thoại ra bấm một dãy số. Nhưng trước khi ra tòa, tôi nghĩ bà nên giải quyết rắc rối với cảnh sát kinh tế trước đã. Tôi bật loa ngoài, chất giọng trầm ổn của một người đàn ông vang lên. Alo cô Cố, mọi chuyện đã sắp xếp xong. Chúng tôi đã nhận được thông tin tố giác từ cô. Đội điều tra số 3 đang trên đường đến trụ sở chính của Cố thị để phong tỏa các phòng ban liên quan đến dự án khu đô thị mới phía Nam. Lệnh bắt giữ cũng đã được phê duyệt. Mặt bà Lê cắt không còn một giọt máu. Cố Minh, kẻ ban nãy còn hùng hổ, giờ đây hai chân run rẩy, suýt nữa thì quỵ ngã. Dự án khu đô thị mới phía Nam chính là cái bẫy hoàn hảo mà tôi đã âm thầm răng ra suốt nửa năm qua. Tôi biết thừa mẹ con bà ta sẽ không từ thủ đoạn để bòn rút tài sản của Cố thị trong lúc ông nội nằm viện. Bọn họ đã lập ra hàng loạt công ty ma, làm giả sổ sách, thổi phồng chi phí vật liệu xây dựng để rút ruột hàng trăm triệu tệ từ dự án này. Và tôi, với tư cách là một sinh viên năm 3 khoa tâm lý học nhưng lại dành toàn bộ thời gian rảnh rỗi để học mót các khóa kiểm toán cao cấp trên mạng, đã thu thập đủ bằng chứng gửi thẳng cho cục cảnh sát kinh tế. Mày đã làm gì? Bà Lê lắp bắp chỉ tay vào tôi, giọng nói run rẩy không giấu được sự hoảng loạn. Làm những việc mà một công dân lương thiện nên làm thôi. Tôi mỉm cười, nụ cười rạng rỡ như ánh mặt trời mùa xuân nhưng lại khiến người ta ớn lạnh sống lưng. Bà Lê, bà tưởng tôi trốn khỏi nhà họ Cố 3 năm là để đi tu à? Tôi đi là để tìm cách tống cổ bà và cái đám ký sinh trùng nhà bà vào tù một cách hợp pháp nhất đấy. Bà nghĩ mình thông minh, nhưng thực chất bà chỉ là một con rối đang nhảy múa trên lòng bàn tay tôi thôi. Bạch Nhuận Nhuận vẫn ngồi bệt dưới sàn, chứng kiến cảnh mẹ và anh trai mình bị tôi dồn vào đường cùng. Cô ta hoảng loạn tột độ, cô ta bò lết về phía Lục Cảnh Thâm, ôm lấy ống quần hắn, nước mắt giàn giụa. Cảnh Thâm, cứu em, cứu mẹ em với. Anh là thái tử gia Lục thị, anh có cách mà, đúng không? Chỉ cần anh giúp em hứa sẽ làm trâu làm ngựa cho anh. Lục Cảnh Thâm cúi xuống nhìn cô ta, ánh mắt như đang nhìn một đống rác thải sinh hoạt. Hắn nhấc chân hất mạnh một cái khiến Bạch Nhuận Nhuận văng ra xa. Làm trâu làm ngựa? Xin lỗi, nhà họ Lục chúng tôi dùng siêu xe và chuyên cơ, không có nhu cầu mở trang trại chăn nuôi. Hắn rút khăn tay từ túi áo ngực, cẩn thận lau lại mũi giày vừa chạm vào cô ta, rồi vứt thẳng chiếc khăn đắt tiền xuống sàn. Hơn nữa, tôi có thói quen đứng về phía người thắng, mà người thắng ở đây rõ ràng không phải là cô. Bạch Nhuận Nhuận tuyệt vọng khóc nấc lên. Hình tượng Bạch Nguyệt Quang thanh thuần cao quý của cô ta đã hoàn toàn sụp đổ, chỉ còn lại một con ả tham lam, hèn hạ và thảm hại. Đúng lúc này, tiếng còi xe cảnh sát hú vang vọng từ xa, ngày một gần hơn. Bà Lê hoảng loạn nhìn quanh rồi đột ngột lao về phía tôi, giơ tay định tát. Con danh con, tao liều mạng với mày. Nhưng bà ta chưa kịp chạm vào tôi thì một bóng người đã chắn ngang. Thẩm Giật túm chặt lấy cổ tay bà ta, hất mạnh ra sau. Cú hất của một vận động viên bóng rổ chuyên nghiệp khiến bà Lê ngã nhào xuống đất, rên rỉ đau đớn. Bà thím già động tay động chân trước mặt bổn thiếu gia, bà chán sống rồi à? Thẩm Giật bẻ khớp tay răng rắc, ánh mắt hung tợn. Lần sau còn dám giơ móng vuốt ra, tôi bẻ gãy từng ngón tay của bà ném cho chó ăn. Tưởng Ngôn đứng cạnh lạnh lùng bổ sung, gãy xương cổ tay cần phẫu thuật bắt vít, chi phí khoảng 50.000 tệ. Nhưng với tình hình tài chính sắp tới của bà, tôi khuyên bà nên bó bột tự nhiên cho tiết kiệm. Cửa phòng bệnh lại một lần nữa bị mở tung, vài viên cảnh sát mặc cảnh phục bước vào, theo sau là luật sư riêng của tôi, người mà tôi đã liên hệ từ trước khi trở về nước. Bà Lê, anh Cố Minh, chúng tôi có lệnh bắt giữ 2 người vì tình nghi liên quan đến tội danh tham ô, làm giả chứng từ và chiếm đoạt tài sản của tập đoàn Cố thị. Mời 2 người theo chúng tôi về đồn. Viên cảnh sát trưởng dõng dạc đọc lệnh. Bà Lê và Cố Minh mặt xám như tro tàn, bị cảnh sát còng tay lôi đi. Trước khi bước ra khỏi cửa, bà ta quay lại nhìn tôi bằng ánh mắt đầy oán độc. Cố Tinh, mày đừng đắc ý. Cố thị đang ngập trong nợ nần, dự án phía Nam bị đình chỉ, mày lấy lại được cũng chỉ là một cái vỏ rỗng thôi. Tao chống mắt lên xem mày trụ được bao lâu. Tôi khoanh tay trước ngực, nhếch mép cười khẩy. Cảm ơn bà đã lo lắng, nhưng Cố thị có thành vỏ rỗng hay không cũng không đến lượt một kẻ bóc lịch trong tù như bà bận tâm. Chúc bà có những ngày tháng bình yên sau song sắt. Khi bóng dáng họ khuất hẳn sau cánh cửa, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Cuộc chiến đầu tiên đã kết thúc, nhưng tôi biết chặng đường phía trước còn rất dài. Tôi quay sang nhìn 3 người đàn ông đang đứng phía sau mình. Thẩm Giật đang huýt sáo vẻ đắc ý, Tưởng Ngôn đang xịt cồn sát khuẩn lại toàn bộ không gian xung quanh, còn Lục Cảnh Thâm, hắn đang nhìn tôi bằng một ánh mắt vô cùng phức tạp. Cảm ơn các anh. Tôi lên tiếng, giọng nói có phần chân thành hơn. Dù sao thì không có sự xuất hiện của họ, màn kịch hôm nay của tôi cũng khó lòng diễn ra suôn sẻ. Không cần cảm ơn.
Lục Cảnh Thâm bước tới, rút từ túi áo ra một bản hợp đồng. Nợ cũ đã trả, giờ chúng ta tính đến nợ mới. Cố Tinh, em đã mượn danh tiếng của tôi để dọn dẹp đống rác nhà họ Cố. Bây giờ đến lượt em thực hiện nghĩa vụ của vị hôn thê rồi. Tôi nhìn chằm chằm vào bản hợp đồng, trên cùng ghi rõ hợp đồng hôn nhân thế gia. Khóe môi tôi giật giật. Tên tư bản này quả nhiên không bao giờ làm việc lỗ vốn. Vừa đuổi được bầy sói lại rước ngay một con hổ đói vào nhà. Nhưng không sao, tôi đã chuẩn bị tinh thần cho trận chiến tiếp theo rồi. Cứ đợi đấy, Lục Cảnh Thâm, xem ai mới là người thuần phục ai. Bản hợp đồng hôn nhân thế gia nằm chễm chệ trên mặt bàn kính trắng toát và lạnh lẽo, y như nụ cười của Lục Cảnh Thâm lúc này. Hắn thong thả ngồi xuống chiếc ghế sofa da thật trong phòng làm việc của chủ tịch Cố thị, căn phòng mà chỉ vài giờ trước bà Lê còn đang mơ mộng sẽ được ngồi vào. Ký đi, Tinh Tinh. Lục Cảnh Thâm gõ nhẹ ngón tay thon dài lên mặt bàn, âm thanh phát ra giòn tan nhưng lại mang theo áp lực nghẹt thở. Cố thị hiện tại đúng như lời bà Lê nói, chỉ là một cái vỏ rỗng ngập trong nợ nần do dự án phía Nam bị đình chỉ. Không có nguồn vốn khổng lồ từ Lục thị rót vào, chậm nhất là 3 ngày nữa, cổ phiếu Cố thị sẽ chạm đáy, ngân hàng sẽ siết nợ và em tân chủ tịch sẽ phải tuyên bố phá sản. Tôi cầm bản hợp đồng lên lật xem từng trang, những điều khoản ràng buộc chặt chẽ từ việc chia sẻ cổ phần, quyền quyết định dự án, cho đến việc phải xuất hiện cùng nhau trước công chúng như một cặp tình nhân kiểu mẫu. Hắn tính toán không trượt một ly, biến tôi thành con rối trong tay hắn, còn hắn thì đường hoàng nuốt trọn Cố thị dưới danh nghĩa cứu trợ. Lục Cảnh Thâm, anh đúng là một tên tư bản hút máu người không nhả xương. Tôi ném bản hợp đồng trở lại bàn, khoanh tay trước ngực nhìn thẳng vào mắt hắn. Nhưng anh đánh giá thấp tôi rồi. Anh nghĩ tôi tốn công vạch trần mẹ con bà Lê chỉ để dâng Cố thị cho anh sao? Lục Cảnh Thâm hơi nhướng mày, có vẻ hứng thú. Vậy em định làm gì? Kêu gọi vốn từ Thẩm Giật hay Tưởng Ngôn? Thẩm Giật có thể mua cho em 10 cái hãng thời trang, nhưng bảo hắn bỏ ra vài tỷ tệ cứu một tập đoàn sắp sập thì e là hắn thà mua thêm vài hòn đảo để nuôi chó còn hơn. Còn Tưởng Ngôn, hắn chỉ quan tâm đến vi khuẩn và rau mổ thôi. Tôi tự có cách của mình. Tôi mỉm cười, rút chiếc USB mà ông nội đưa cho lúc hấp hối ra, cắm vào máy tính xách tay. Đây chính là con át chủ bài cuối cùng của tôi. Trên màn hình hiện ra một thư mục được mã hóa. Tôi nhanh chóng nhập mật khẩu là ngày sinh của mẹ tôi. Thư mục mở ra, bên trong không chỉ có bằng chứng về vụ tai nạn của ba mẹ tôi 10 năm trước, mà còn có một bản đồ kỹ thuật số chi tiết về một mỏ đất hiếm khổng lồ nằm ngay dưới lòng đất của khu đô thị mới phía Nam. Anh biết tại sao ông nội tôi lại bất chấp rủi ro dồn toàn bộ nguồn lực của Cố thị vào cái dự án đô thị chết tiệt đó không? Tôi xoay màn hình máy tính về phía Lục Cảnh Thâm, khóe môi cong lên một nụ cười đắc thắng. Vì ông ấy biết, dưới lớp đất đá đó là một mỏ đất hiếm chưa từng được khai thác, giá trị ước tính lên tới hàng chục tỷ tệ. Mẹ con bà Lê ngu ngốc chỉ biết bòn rút vài trăm triệu từ vật liệu xây dựng, mà không biết rằng chúng đang ngồi trên một núi vàng. Đồng tử Lục Cảnh Thâm khẽ co lại. Lần đầu tiên tôi thấy sự ngạc nhiên hiện rõ trên khuôn mặt luôn điềm tĩnh của hắn. Và bằng chứng về cái chết của ba mẹ tôi, giọng tôi trùng xuống, mang theo sự căm phẫn kìm nén, chính là do sự nhúng tay của một tập đoàn đối thủ nhằm tranh giành quyền khai thác khu đất này. Ông nội đã âm thầm điều tra suốt 10 năm, thu thập đủ chứng cứ để lật lại vụ án. Bây giờ, với tư cách là người thừa kế hợp pháp, tôi không chỉ nắm trong tay mỏ đất hiếm này, mà còn có thể khiến kẻ thù của gia đình tôi phải trả giá. Tôi rút USB ra, cất cẩn thận vào túi. Lục Cảnh Thâm, Cố thị không phải là một cái vỏ rỗng, nó là một quả bom hẹn giờ, và tôi đang nắm giữ kíp nổ. Nếu Lục thị muốn hợp tác khai thác mỏ đất hiếm này, chúng ta sẽ ngồi lại đàm phán với tư cách là đối tác bình đẳng, phân chia lợi nhuận 50/50. Còn cái hợp đồng bán mình này, tôi cầm bản hợp đồng lên, sẽ làm đôi, anh mang về mà lót ổ cho chó nhà Thẩm Giật đi. Sự im lặng bao trùm căn phòng. Lục Cảnh Thâm nhìn tôi chằm chằm, ánh mắt sâu thẳm như một vực xoáy không đáy. Rồi đột nhiên hắn bật cười, một tiếng cười trầm thấp vang vọng, không mang theo sự tức giận mà lại đầy vẻ tán thưởng. Cố Tinh, em quả nhiên không làm tôi thất vọng. Hắn đứng dậy, bước đến gần tôi, khoảng cách gần đến mức tôi có thể ngửi thấy mùi gỗ đàn hương thoang thoảng quen thuộc. 3 năm qua, em trốn trong vỏ bọc một cô sinh viên nghèo mỏ hỗn thích cà khịa, nhưng thực chất lại âm thầm rèn giũa móng vuốt để chờ ngày này. Em lừa được cả thế giới, lừa được cả tôi. Quá khen. Tôi nhếch mép, không hề nao núng trước áp lực của hắn. Được, 50/50. Lục Cảnh Thâm đưa tay ra. Lục thị sẽ rót vốn giải quyết nợ nần trước mắt cho Cố thị, đổi lại quyền đồng khai thác mỏ đất hiếm. Hợp đồng mới sẽ được soạn thảo ngay trong chiều nay. Tôi nhìn bàn tay hắn rồi ngước lên nhìn khuôn mặt điển trai nhưng đầy nguy hiểm kia. Tôi biết hợp tác với Lục Cảnh Thâm chẳng khác nào đi trên dây tử thần, nhưng trong thế giới hào môn này, muốn tồn tại phải biết khiêu vũ cùng bầy sói. Tôi đưa tay ra nắm lấy tay hắn. Hợp tác vui vẻ, Lục tổng. 3 tháng sau, phiên tòa xét xử vụ án tham ô và làm giả giấy tờ của mẹ con bà Lê khép lại với bản án 15 năm tù cho bà Lê và 10 năm tù cho Cố Minh. Tập đoàn đối thủ gây ra cái chết của ba mẹ tôi cũng bị phanh phui, hàng loạt lãnh đạo cấp cao vướng vào vòng lao lý. Cố thị dưới sự dẫn dắt của tôi, cùng nguồn vốn khổng lồ từ Lục thị, đã vực dậy mạnh mẽ. Dự án khai thác mỏ đất hiếm đi vào hoạt động, đẩy giá cổ phiếu Cố thị lên mức cao kỷ lục. Tôi chính thức rũ bỏ hình tượng cô sinh viên nghèo mỏ hỗn, trở thành nữ chủ tịch trẻ tuổi và quyền lực bậc nhất giới kinh doanh. Còn Bạch Nhuận Nhuận, sau khi mẹ và anh trai vào tù, cô ta mất đi chỗ dựa, cộng thêm khoản nợ thẻ tín dụng khổng lồ không có khả năng chi trả.
Nghe đồn cô ta đã phải bỏ học, trốn chui trốn nhủi để tránh sự truy lùng của dân đòi nợ thuê. Cuối cùng, có người thấy cô ta làm nhân viên dọn vệ sinh trong một quán bar tồi tàn ở ngoại ô, hàng ngày phải đối mặt với những ánh mắt khinh miệt và những lời cợt nhả. Cái giá quá đắt cho một kẻ mắc bệnh hoang tưởng đòi tranh hào quang với mặt trăng. Một buổi tối cuối tuần, tôi ngồi trong nhà hàng xoay trên tầng cao nhất của khách sạn 5 sao, nhàn nhã cắt miếng bít tết wagyu thượng hạng. Đối diện tôi là Lục Cảnh Thâm, vẫn bộ dạng âu phục phẳng phiu, nụ cười nửa miệng khó đoán. Chuyện công việc đã ổn định, Lục Cảnh Thâm nâng ly rượu vang đỏ lên, khẽ lắc nhẹ, bây giờ chúng ta nên bàn lại về chuyện hôn ước chứ nhỉ, vị hôn thê của tôi. Tôi đặt dao nĩa xuống, lau miệng bằng chiếc khăn ăn trắng muốt rồi mỉm cười nhìn hắn. Lục tổng, anh quên rồi sao? Hợp đồng hôn nhân đó đã bị tôi xé làm đôi rồi. Muốn cưới tôi, anh phải xếp hàng lấy số đi. Vì hiện tại, tôi liếc mắt nhìn ra ngoài cửa kính, nơi Thẩm Giật đang vẫy tay loạn xạ từ một chiếc trực thăng bay ngang qua, và Tưởng Ngôn đang đứng ở sảnh dưới, tay lăm lăm chai xịt khử trùng chờ tôi xuống. Đối thủ cạnh tranh của anh có vẻ hơi nhiều đấy. Lục Cảnh Thâm bật cười, ánh mắt lóe lên tia chiếm hữu mãnh liệt. Hắn nghiêng người tới thì thầm, vậy thì tôi đành phải dùng chút thủ đoạn tư bản để loại bỏ đối thủ thôi. Cố Tinh, em chạy không thoát đâu. Tôi nhấp một ngụm rượu vang, vị chát nhẹ đọng lại nơi đầu lưỡi. Chạy? Ai nói tôi muốn chạy? Cuộc chơi bây giờ mới thực sự thú vị. Có những kẻ cả đời chỉ mãi miết ghen tị, vay mượn hào quang rẻ tiền để đóng vai nữ chính. Nhưng chúng không hiểu rằng, Bông Hoa Tuyết muốn làm Bạch Nguyệt Quang thì cũng cần có thực lực, chứ giả vờ thanh thuần mà dối trá thì chỉ có nước sấp mặt trước bàn dân thiên hạ. Từ một cô sinh viên mỏ hỗn nhai sườn xào chua ngọt ở góc tiệc, Cố Tinh đã lật ngược thế cờ, tống cổ bầy sâu bọ vào tù và vươn lên thành nữ chủ tịch quyền lực nhất Cố thị. Cuộc chơi hào môn này, ai là gà công nghiệp vặt lông, ai là thợ săn giấu móng, giờ đây đã rõ. Đúng là mỏ hỗn, nhưng nói câu nào đáng tiền câu đó. Nếu thấy màn vả mặt trà xanh này quá sảng khoái, cho tụi mình một like, một share và bấm follow ngay để nghe tiếp những bộ truyện ngôn tình nữ cường cực cháy nhé.